Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagarjuna. Chúng ta vừa mới bắt đầu chương 18 và chúng tôi đã nói trong 27 chương của bài thơ mở rộng cổ xưa này, chương thứ 18 có thể là chương được trích dẫn nhiều thứ hai. Đó là chương mà Ngài Nagarjuna thật sự đi vào tính không. Và cách mà Ngài đi vào tính không là bằng cách nghiên cứu những sự mâu thuẫn về con người và cơ thể và tâm trí của con người. Vậy nên Michael và cơ thể và tâm trí của Michael, và có rất nhiều sự mâu thuẫn mà đang diễn ra về cái cách chúng ta nghĩ về bản thân mình. Và chúng ta học cách sống với chúng. Và chúng ta học cách bỏ qua chúng. Và chúng ta học cách, đại khái là, các bạn gọi nó là gì nhỉ? Kẹo bọc chúng hay đại loại như vậy? Đường bọc chúng, đúng vậy. Và chúng ta quen với những sự mâu thuẫn đó. Chúng ta không đấu tranh nhiều với nó. Và Ngài Nagarjuna đại khái xem đó là nhiệm vụ của Ngài để nắm cổ áo chúng ta và nói rằng, nhìn này, điều này không hợp lý. Nếu mọi thứ tồn tại theo cái cách các bạn nghĩ, thì điều này là không thể. Có cái gì đó sai sai. Nên Ngài đang hỏi những câu hỏi mà các bạn đã hỏi mẹ của mình khi các bạn khoảng 7 tuổi. Và bà đã nói với các bạn, đó chỉ là cách nó diễn ra. Và sau đó các bạn nói với các con của các bạn, chính các con của các bạn, đó là cách nó đã diễn ra. Vậy nên chúng ta sẽ bắt đầu. Nó là một chương rất khó. Đã có rất nhiều quyển sách viết về chương này. Một quyển mà chúng tôi đã giới thiệu ngày hôm qua là một quyển đã được phiên dịch gần đây bởi nhóm Misnet. Tôi sẽ cho các bạn thông tin đặc sách ở đây. Nó được gọi là những bài thiền về tính không. Tác giả thì thật ra là cùng một nhà luận giải mà chúng ta đang sử dụng cho quyển sách này ngày hôm nay. Đó là Ngài Johnny Lama Prabha Sarup, sinh năm 1675, mất vào năm 1748. Ngài có, một cách ngẫu nhiên, Ngài có một sự kết nối chặt chẽ với tu viện của chúng tôi, với tu viện của tôi, cái mà nó là một trong 3 tu viện lớn ở Tây Tạng, với một truyền thống ghi danh khoảng 15.000 vị tu sĩ. Bây giờ vẫn còn khoảng 3.000. Chúng tôi đã xây dựng nó lại cho 3.000 vị tu sĩ sau khi nó đã bị phá hủy. Và khoảng 90% các vị tu sĩ đã bị sát hại hay hoàn tục. Vì vậy, chúng ta có quyển sách những bài thiền về tính không này. Nó đã được phiên dịch bởi nhóm Misnet của chúng ta. Và quyển sách này đã được hoàn thành bởi cô Venerable Utpala. Và như tôi đã đề cập trong các lớp trước, chúng ta đang mong chờ các bạn luận giải, các phần giải thích hiện đại về quyển sách này. Nó là một quyển sách rất khó, với khoảng 38 sự chứng minh về tính không bên trong. Và một vài trăm trang kèm theo là về các phần hướng dẫn truyền thống về cách để thiền định. Vậy đây là những văn bản gốc từ khoảng 1.300 năm trước về cách thực hiện thiền định hàng ngày của các bạn, cách để thiết lập chỗ ngồi của các bạn, loại thức ăn nào nên ăn, loại địa điểm nào bạn nên có, làm thế nào để bắt đầu tập trung tâm trí của các bạn, 9 cấp độ về cách các bạn tập trung tâm trí của mình. Và tất cả những sự hướng dẫn đó đều ở trong quyển sách này. Tôi đã đề cập rằng thầy John Friendly và cô Kenny O'Friend sẽ viết các luận giải, đặc biệt là về phần cách để thiền định, bởi vì cả hai người họ đã hoàn thành những khóa tu 3 năm rất mạnh mẽ. Và cô Venerable Utpala, người là phiên dịch viên của quyển sách này, đã đồng ý để viết một vài luận giải về nó. Nên tôi nghĩ nó sẽ cần khoảng 4 hay 5 quyển sách cho phần giải thích. Nhưng tôi khuyến khích các bạn mua quyển sách này. Tôi thích bản sách điện tử. Hàng xóm của tôi luôn hỏi tôi công việc của tôi là cái quái gì. Và đại khái là khó để giải thích. Khi bản sách điện tử đã ra mắt, tôi đã mua một loạt các bản sao và đơn giản là gửi nó đi khắp xóm. Thật dễ dàng để có được nó. Chỉ mất khoảng 30 giây để quét mã QR và có được nó. Và nó thì cực kỳ giá trị. Nên tôi khuyến khích các bạn mua nó. Nó được viết bởi cùng tác giả mà chúng ta đang học lúc này, Ngài Johnny Lama.
và nó sẽ giúp các bạn hiểu quyển sách này tốt hơn. Vậy nên, chúng ta hãy bắt đầu đi vào chương 18 nào. Chúng ta đã bao hàm, chúng ta đã nói về khổ thơ đầu tiên. Những khổ thơ bằng tiếng Sanskrit thì thông thường được gọi là sloka, sẽ là 2 dòng bằng tiếng Sanskrit, và tiếng Tây Tạng sẽ phiên dịch nó thành 4 dòng. Khổ thơ đầu tiên này được chia thành 2 phần. Phần đầu tiên nói rằng, có nghĩa là nếu cơ thể và tâm trí của các bạn, nếu cơ thể và tâm trí của Tim thật sự đã là Tim, thì Tim sẽ đi vào và đi ra khỏi sự tồn tại theo cái cách mà tâm trí và cơ thể của anh ấy làm. Và điều đó đòi hỏi một sự nhận thức sâu sắc về ý tưởng của Đạo Phật, rằng hầu hết mọi thứ trên thế giới, những thứ mà thay đổi, những thứ mà đã đi vào sự tồn tại bởi vì một vài loại nguyên nhân, rằng cái bản chất của việc được gây ra ở đó là các bạn tức thì vào và ra khỏi sự tồn tại trong 1/1000 giây. Không có gì là vững chắc. Mọi thứ đang tức thì vào và ra khỏi sự tồn tại từ cái khoảnh khắc chúng bắt đầu cho đến khoảnh khắc chúng kết thúc. Vậy thì cơ thể cũng là một trong số những thứ đó, vật chất. Cái bản chất của vật chất là nó tức thì vào và ra khỏi sự tồn tại từng khoảnh khắc một, từng 1/1000 giây một. Và cái bản chất của tâm trí đó cũng giống như vậy. Nó tức thì vào và ra từng khoảnh khắc một. Nó di chuyển theo một dòng chảy, nhưng dòng chảy đó thì được tạo thành bởi những 1/1000 giây của ý thức cái mà đang tức thì vào và ra. Và vì thế, phần tranh luận ở đây của Ngài Nagarjuna đó là mối quan hệ của các bạn với cơ thể và tâm trí của mình là gì? Và các bạn đã nhận biết được rằng có vài sự trái ngược nhau phải không? Và Ngài đã yêu thích những sự trái ngược nhau. Và Ngài nói, nhìn này, có một sự trái ngược nhau ở đây. Và chúng ta thì kiểu như, sự trái ngược nhau nào? Con ổn. Con là cơ thể và tâm trí của con. Và Ngài nói, không, nó không ổn đâu. Nếu các bạn là cơ thể và tâm trí của mình, hay các bạn có một sự tồn tại độc lập với cơ thể và tâm trí của mình. Ví dụ, nếu cơ thể và tâm trí của các bạn đã biến mất, thì các bạn sẽ vẫn còn ở đây phải không? Vậy mối quan hệ giữa các bạn và cơ thể và tâm trí của các bạn là gì? Và sau đó, cách của Ngài Nagarjuna giải quyết sự trái ngược nhau này là để nhìn vào tất cả các sự lựa chọn. Cả chương này là một danh sách các sự lựa chọn, và Ngài không bình luận về các sự lựa chọn. Ngài chỉ nói, Ngài đưa cho các bạn một sự lựa chọn, và Ngài để các bạn hiểu ra rằng điều đó thật nực cười. Và các bạn nói, ồ, không phải cái đó. Và Ngài nói, chà, phải là cái tiếp theo đúng không? Và sau đó Ngài đưa cho các bạn cái tiếp theo, và các bạn kiểu như, cũng không phải cái đó. Và sau đó Ngài kiểu như, và vào cuối chương này, Ngài nói, vì vậy, hãy nhìn này, nó không phải điều mà các bạn đã nghĩ đúng không? Bởi vì các bạn vừa sử dụng hết tất cả các sự lựa chọn của các bạn. Vì vậy, chúng ta đang bắt đầu các sự lựa chọn. Các bạn có thể thấy một bức ảnh ở đây. Nó chỉ là một chiếc đồng hồ bấm giờ. Và nó có nghĩa là nếu các bạn là cơ thể và tâm trí của các bạn, nếu để trở thành Tim là để trở thành cơ thể và tâm trí của Tim, thì Tim phải đang thay đổi từ 1/1000 giây này sang 1/1000 giây khác. Các bạn có thể thay đổi những ý tưởng của các bạn. Các bạn có thể thay đổi những ý kiến của các bạn. Những cảm xúc của các bạn thay đổi liên tục suốt cả ngày. Cơ thể của các bạn. Nếu các bạn ở tuổi của tôi, các bạn sẽ hiểu. Nó đang tan rã từng khoảnh khắc một trong suốt chiều dài cuộc đời các bạn. Nó đang tan rã khi các bạn già đi. Nhưng chúng ta sẽ không nói Tim như một ý tưởng. Tim già đi, hoặc chúng ta sẽ không nói Tim biến chuyển từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Chúng ta sẽ không nói như thế. Tâm trí của các bạn thì liên tục, các bạn biết đấy. Các bạn đang trong một tâm trạng tốt. Sau đó, ai đó nói một điều hơi ngớ ngẩn nào đó, và rồi các bạn rơi vào tâm trạng tồi tệ suốt thời gian còn lại trong ngày. Tâm trí rất hay thay đổi, và cơ thể cũng hay thay đổi tương tự. Nhưng Tim thì không hay thay đổi. Tim là Tim. Tim là một Tim sống động hoàn toàn. Vì vậy, Ngài nói, tôi không nghĩ Tim có thể là... Nó cũng không có vẻ như vậy đối với tôi. Tôi đang không nói các bạn phải nghĩ gì. Đó là phong cách của Ngài Nagarjuna. Nhưng nếu Tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì tôi không nghĩ nó có thể là bởi vì cơ thể và tâm trí thì thay đổi từng khoảnh khắc. Giống như vậy. Và khi đó, Tim chỉ là Tim. Các bạn không phát âm tên của anh ấy khác đi từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Tim là Tim. Anh ấy có được cái tên đó khi anh ấy còn là một em bé sơ sinh. Anh ấy mang cái tên đó đến khi chết và xa hơn nữa. Và sau đó, đó chỉ là Tim.
Điều đó không thay đổi. Tim là tim, đúng chứ? Tim là tim. Nó không trở thành tim A hay tim Bu, hay nó chỉ là tim. Do vậy, Ngài Nagarjuna nói, tôi không thích sự lựa chọn đầu tiên, và tôi cũng không nghĩ các bạn sẽ thích. Tôi nghĩ các bạn sẽ đồng ý với tôi. Và Ngài không cho các bạn những câu trả lời. Ngài chỉ ra những điểm khó khăn với những ý tưởng khác nhau. Bây giờ Ngài sẽ đi xa hơn một chút. Và đây là Ngài Johnny Lama. Tôi sẽ chỉ đọc tiếng Tây Tạng và giải thích nó. Nếu tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy, xét về mặt chung, không phải như là những khoảnh khắc của ý thức thay đổi và cơ thể liên tục thay đổi. Nhưng nói chung, hãy chỉ nói anh ấy là cơ thể và tâm trí. Khi đó, anh ấy sẽ có những phần mà anh ấy có trong kiếp sống này. Do vậy, một anh chàng khác đã nói, tôi hiểu sự miễn cưỡng của bạn để nói rằng tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nếu bạn nhìn vào cơ thể và tâm trí như là những thứ mà luôn luôn thay đổi liên tục, bởi vì tim không thay đổi liên tục, tim là một thứ vững chắc trong suốt cuộc đời của anh ấy. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta chỉ nhìn vào cơ thể và tâm trí nói chung? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta chỉ nói cơ thể và tâm trí? Và chúng ta không lo nghĩ về các nguyên tử, và chúng ta không lo nghĩ về những làn sóng của suy nghĩ, và chúng ta chỉ nói cơ thể và tâm trí nói chung. Vậy điều đó thì sao? Chúng ta có thể nói tim là vậy không? Chúng ta có thể nói rằng anh ấy có mối quan hệ đó với cơ thể và tâm trí của anh ấy không? Và Ngài Nagarjuna nói, được rồi, hãy nhìn vào điều đó. Nhân tiện, Ngài đang đi đâu vậy? Ý tôi là punchline. Hãy nói punchline. Punchline là tim đã không phải là cơ thể và tâm trí này. Ý tưởng về tim được ấn định một cách không tự nhiên đối với cơ thể và tâm trí cụ thể này bởi nghiệp của anh ấy, bởi những hành động anh ấy đã làm. Bao nhiêu điều tử tế mà anh ấy đã thể hiện đối với những người khác sẽ quyết định sức mạnh về sự kết nối giữa anh ấy và cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nó không phải là một sự kết nối tự nhiên. Nó là một sự kết nối không tự nhiên. Nó là một ý tưởng. Và điều đó có thể có một mặt xấu đối với nó. Và nó có thể có một mặt tốt đối với nó. Nếu tim là một ý tưởng bao trùm lên cơ thể và tâm trí của anh ấy, theo mức độ tử tế của anh ấy đối với những người khác, khi đó nếu anh ấy hiểu mối quan hệ đó, anh ấy có thể nỗ lực để tử tế hơn và từ bi hơn với những người khác. Anh ấy sẽ thu thập nhiều hạt giống tinh thần hơn trong tâm thức của mình. Đó là định nghĩa của nghiệp là gì. Và sau đó, anh ấy sẽ thấy chính mình theo một cách dần dần hoàn thiện hơn. Và vào cuối cùng của tiến trình đó, anh ấy thậm chí có thể trở nên bất tử và phục vụ nhân loại trên tất cả các hành tinh của vũ trụ. Và đó là mục tiêu. Vì vậy, chúng ta tận dụng sự kết nối không tự nhiên này giữa cơ thể và tâm trí của anh ấy và Tim. Và chúng ta cải thiện nó, bởi vì chúng ta nhận ra nó đang đến từ chúng ta, và nó không phải là một sự kết nối tự nhiên. Nhưng để làm điều đó, chúng ta phải chứng minh sự kết nối là không tự nhiên, và nó có thể được sửa đổi, để làm cho anh ấy trở thành một chúng sinh, giống như một thiên thần, người mà thật sự có thể giúp đỡ vô số người cùng một lúc. Bởi vì đó là mục tiêu của Đạo Phật, là để cải thiện con người của các bạn, cho đến khi các bạn có thể phụng sự vô số người cùng một lúc, và điều đó thì khả thi. Nếu các bạn tiếp tục nghiên cứu những quyển sách này và các bạn thực hiện theo chúng và các bạn học những bài thiền, các bạn có thể có những sự chứng thực trong thiền định của các bạn, trong những lời cầu nguyện của các bạn, trong thiền định của các bạn. Các bạn có thể có được những trải nghiệm thực tế, không thể phủ nhận điều mà chứng minh cho các bạn mà không cần một quyển sách nào và không cần tất cả những triết lý này mà nó là khả thi để thay đổi con người của các bạn. Loài người là một con người chưa hoàn thiện, là một chúng sinh chưa hoàn thiện. Con người như chúng ta biết về họ là các chúng sinh chưa hoàn thiện, và sự tiến hóa của họ không thể phủ nhận, không thể tránh khỏi. Sự tiến hóa là để trở thành một con người có thể phụng sự tất cả các chúng sinh trong vũ trụ cùng một lúc. Và đó là lý do tại sao chúng ta đang nghiên cứu quyển sách này. Nhưng trước tiên, các bạn phải chứng minh rằng chúng ta không tự động là cơ thể và tâm trí mà chúng ta có bây giờ. Nếu sự kết nối đó là có thể thay đổi, hoặc nếu sự kết nối đó là không tự nhiên, thì chúng ta có thể sửa đổi nó. Và chúng ta có thể trở thành một thiên thần hay bất cứ gì. Và đó là toàn bộ mục tiêu của quyển sách này. Vì vậy, Ngài nói,
Nếu chúng ta đã là... Được rồi, các bạn muốn tôi nói Tim nói chung chỉ là cơ thể và tâm trí của Tim mà không nói về một phần nghìn giây phải không? Trong trường hợp đó, anh ấy sẽ là những phần mà anh ấy bao gồm trong kiếp sống cụ thể này. Có nghĩa là từ khi anh ấy được sinh ra, trong đạo Phật là từ khoảnh khắc mà anh ấy được thụ thai cho đến khi anh ấy trút hơi thở cuối cùng. Vậy thì đó có phải là những gì các bạn đang nói rằng Tim là, mà không cần nhìn vào câu hỏi tức thì kia? Anh ấy có phải chỉ là cơ thể và tâm trí nói chung từ khi sinh ra cho tới khi chết không? Đó có phải là những gì các bạn muốn nói không? Chúng ta có thể thấy có bất kỳ mâu thuẫn nào khi nói như vậy không? Đúng rồi, có một sự mâu thuẫn. Sự mâu thuẫn đó là gì? Cơ thể và tâm trí này không tiếp tục sau thời điểm của cái chết. Cơ thể và tâm trí của kiếp sống cụ thể này không tiếp tục sau thời điểm của cái chết. Thời điểm của cái chết là một sự chuyển đổi trong sự hợp thành của cơ thể và tâm trí của các bạn. Thật phi logic khi nghĩ rằng chỉ bởi vì cơ thể dừng lại, tâm trí cũng phải dừng lại. Tôi muốn nói, nếu các bạn nhìn thấy một chiếc xe hơi đã dừng lại bên đường khi các bạn đang trên đường cao tốc để tới đây, điều đó không phải. Nếu chiếc xe hơi rõ ràng là bị hỏng hoặc một điều gì đó xảy ra với chiếc xe hơi, nó không phải là bằng chứng rằng người tài xế đã chết. Đó chỉ là một động cơ đã dừng lại. Nó không chứng minh được bất cứ điều gì về người tài xế của chiếc xe hơi. Khi nhìn thấy một cơ thể chết đi ở cuối kiếp sống này và sau đó giả sử rằng tâm trí cũng đã chết thì phi logic, bởi vì tâm trí không thể giao tiếp với các bạn nữa, bởi vì cái miệng đã chết. Khi đó đôi môi không hoạt động nữa và răng không hoạt động nữa và các bạn không thể nói bất kỳ điều gì nữa. Nó giống từ một người tài xế trong một chiếc xe hơi bị hỏng và họ đang đập vào các cửa sổ nhưng họ không thể giao tiếp. Và nếu các bạn từng có một thời thiền định sâu nơi mà các bạn nhìn thấy một người chết hoặc các bạn giao tiếp với một người chết, đó chính xác là cách cảm nhận nó. Họ rất thất vọng, họ không thể giao tiếp và họ giống như đang đập vào các cửa sổ. Họ đã không chết. Vì vậy, không có lý do hợp lý để giả sử rằng tâm trí của các bạn dừng lại khi cơ thể của các bạn dừng lại. Chúng ta thực sự thừa nhận điều đó. Nhưng nếu các bạn nghĩ về nó chỉ giống như chiếc điện thoại di động của một người bị hết pin. Vì vậy, họ đã chết phải không? Ồ, tôi không nghe được gì từ Tim ngày hôm nay. Chắc anh ấy chết rồi. Và sau đó các bạn giống như, không, có thể điện thoại di động của anh ấy vừa bị hết pin thôi. Và các bạn giống như, ồ, vâng. Vậy nên, đó là những gì Ngài nghĩ. Đúng là cơ thể của kiếp sống này không tiếp tục. Nhưng các bạn có thể nói điều đó chứng minh rằng Tim không tiếp tục không? Hay các bạn đang nói rằng Tim thật sự tiếp tục từ cái chết trong quá khứ và bởi vì anh ấy là cơ thể và tâm trí của anh ấy nên bằng cách nào đó cơ thể của anh ấy đã không chết. Các bạn đang nói rằng anh ấy đã lấy một phiên bản nào đó của cơ thể anh ấy tới kiếp sống tiếp theo và để lại phiên bản này của cơ thể anh ấy. Đó là những gì bạn đang nói phải không? Và sau đó Ngài đơn giản chỉ ra những sự mâu thuẫn lần nữa. Có nghĩa là anh ấy không thể là cơ thể và tâm trí của anh ấy, bởi vì anh ấy sẽ mang cơ thể đi theo anh ấy. Được rồi, nó khá đơn giản. Nếu anh ấy là, nếu Tim chỉ là cơ thể và tâm trí của anh ấy, và nếu tâm trí tiếp tục, thì cơ thể cũng sẽ tiếp tục. Nhưng cơ thể có xu hướng nằm trên giường, và các bạn thiêu nó hoặc bạn chôn nó. Được rồi. Tôi nghĩ chúng ta có một bức ảnh dành cho điều đó. Ồ, vâng. Thật sự, nó đang đến từ điều đó. Hãy sử dụng cái này. Mặc dù vậy, hãy để nó lên. Ngài Nagarjuna nói, có thêm một khả năng nữa. Và Ngài đang không nói cho các bạn những gì Ngài nghĩ. Ngài chỉ đang loại bỏ các khả năng. Và nó thật tuyệt vời. Đây là một cách tiếp cận rất đạo Phật. Tôi không đang cố gắng thuyết phục các bạn về bất cứ điều gì. Tôi chỉ đang chỉ cho các bạn những vấn đề với các ý tưởng của các bạn. Không có khả năng là Tim đi vào và ra khỏi sự tồn tại, cách cơ thể anh ấy hoạt động và cách tâm trí của anh ấy hoạt động trong suốt cuộc đời của anh ấy.
Bởi vì ý tưởng của các bạn về một khoảnh khắc mà đó là một thứ riêng biệt. Một khoảnh khắc có sự bắt đầu và kết thúc và nó dừng lại. Và rồi khoảnh khắc tiếp theo sẽ xảy ra phải không? Vì vậy, theo ý tưởng của các bạn, và điều này thì rất sâu, các bạn không hiểu rằng thời gian đang đến từ các bạn. Vậy nên, các bạn cho rằng thời gian đang đến theo hướng này. Điều mà có nghĩa là thời gian có những sự đo lường. Khoảnh khắc có một sự đo lường. Và điều đó được cố định. Bởi vì nó đến từ thế giới bên ngoài. Và nó không phải là một ý tưởng của tâm trí của các bạn. Thời gian có một sự tồn tại bên ngoài nào đó. Vì vậy, một khoảnh khắc, những 1/1000 giây đó của tim, chúng bắt đầu và chúng dừng lại. Chúng có đầu trước của chính chúng và chúng có đầu sau của chính chúng. Vì vậy, thực tế là 1/1000 giây là khoảng thời gian ngắn nhất, là một sự mâu thuẫn bên trong chính nó, bởi vì nó sẽ phải có một đầu trước và một đầu sau, hoặc nếu không, nó không thể có một dòng chảy. Đầu sau của khoảnh khắc đầu tiên phải chạm vào đầu trước của khoảnh khắc thứ hai để có một dòng chảy. Nếu đầu sau của khoảnh khắc đầu tiên chạm vào tất cả các phần của khoảnh khắc thứ hai thì sẽ không có thời gian. Thời gian dừng lại trong 1/1000 giây. Vì vậy, những 1/1000 giây cũng phải có những đầu trước và đầu sau để chúng tiếp tục trong một chuỗi. Điều đó là không thể nếu nó là sự đo lường thời gian ngắn nhất tương tự với một nguyên tử. Vấn đề tương tự với một nguyên tử. Vì thế, đó là một trong những sự mâu thuẫn yêu thích của ngài Nagarjuna. Nhưng chúng ta đang nói về điều gì ở đây? Vậy có phải các bạn đang nói Tim là mỗi 1/1000 giây của cơ thể và tâm trí của Tim? Hay các bạn đang nói anh ấy là riêng biệt, 1/1000 giây bắt đầu, 1/1000 giây kết thúc, tạm ngừng, 1/1000 giây khác bắt đầu, 1/1000 giây kết thúc, tạm ngừng? Có phải 1/1000 giây thứ nhất chồng lên 1/1000 giây thứ hai, hoặc là 1/1000 giây thứ nhất diễn ra và sau đó 1/1000 giây thứ hai diễn ra? Chúng ta có xu hướng nghĩ rằng chúng không chồng lên nhau. Nếu không thì nó sẽ chỉ là 1/1000 giây lớn hơn. Nó phải là 1/1000 giây dừng lại, sau đó 1/1000 giây thứ hai bắt đầu. Tất cả chúng ta, các bạn có đồng ý với điều đó không? Và các bạn nói có, tôi không muốn những 1/1000 giây chồng lên nhau, bởi vì những 1/1000 giây đó chúng là phần thời gian ngắn nhất. Nếu các bạn chồng 2 trong số chúng lên nhau, nó không phải là phần thời gian ngắn nhất nữa. Được rồi, chúng là riêng biệt đúng không? Có 1/1000 giây bắt đầu, dừng lại, bắt đầu, dừng lại. Vâng, đó là cách tôi cảm nhận về nó. Theo cảm nhận của tôi, nếu Tim là một dòng chảy của cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì anh ấy nên là những 1/1000 giây riêng biệt. Chà, khi đó ngài Nagarjuna nói, chà, điều gì kết nối những 1/1000 giây đó? Tại sao không có 1/1000 giây của Tim được theo sau bởi 1/1000 giây của Joe, được theo sau bởi 1/1000 giây của Melissa? Tại sao tất cả nó phải là Tim? Nếu những 1/1000 giây không chạm vào nhau, thì tại sao Tim không phải là mỗi 1/1000 giây ngẫu nhiên? Và thật không dễ chịu khi nghĩ về nó. Các bạn giống như, đừng đưa cho tôi tất cả thứ nhảm nhí này. Chỉ cần nói cho tôi nó là gì. Nhưng ngài Nagarjuna kiểu như, nếu Tim đã được tạo thành từ những 1/1000 giây riêng biệt của cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì không có lý do cụ thể tại sao anh ấy sẽ phải là những 1/1000 giây của cơ thể và tâm trí anh ấy. Bởi vì những 1/1000 giây của cơ thể anh ấy chẳng hạn sẽ không được kết nối, một cái sẽ kết thúc và cái tiếp theo sẽ bắt đầu, nhưng chúng sẽ không có một mối quan hệ. Chúng giống như những quả bóng tennis riêng biệt hoặc đại loại như thế, và chúng không chồng lên nhau. Vì vậy, bất cứ bộ phận của bất cứ ai đều có thể là Tim trong 1/1000 giây tiếp theo. Vì vậy, các bạn không thể nói rằng Tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy, bởi vì nó không hợp lý. Và Ngài đang không nói cho các bạn biết nó thật sự là gì. Ngài chỉ đang nói với các bạn những điều không hợp lý. Và chúng ta tiếp tục có truyền thống đạo Phật này về việc bẫy đối thủ trong một sự mâu thuẫn. Và sau đó nhìn anh ấy chạy đến một cái hang chuột khác. Và sau đó các bạn chặn cái đó. Và sau đó các bạn chặn cái đó. Và các bạn chặn cái đó. Và cuối cùng anh ấy ở giữa phòng. Và anh ấy đang nói, bạn biết đấy, tôi không biết nữa. Vì vậy, chúng ta bắt đầu nào. Sanjang có nghĩa là, này, tôi sẽ cho các bạn biết một vấn đề khác. Tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy đúng không? Đúng hay sai? Đó không phải là cơ thể và tâm trí của tôi. Đó là cơ thể và tâm trí của anh ấy. Được rồi, vậy có hai Tim. Tại sao? Cơ thể và tâm trí của anh ấy là riêng biệt. Đó là hai thứ. Không, cả hai chúng đều là Tim. Không, bạn đã nói Tim là tâm trí và cơ thể của anh ấy đúng không? Đúng, anh ấy là cơ thể và tâm trí. Cơ thể và tâm trí là số nhiều đúng không? Đúng. Nó có nhiều không? Có nhiều Tim đang chạy lanh quanh đúng không? Không, đó chỉ là một Tim với cơ thể và tâm trí. Vì vậy sẽ có hai tôi. Về mặt kỹ thuật,
Bạn đã có bức ảnh tiếp theo chưa? Cái gương, người phụ nữ trong cái gương. Nếu Tim đã là cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì có một sự mâu thuẫn về số nhiều. Cơ thể và tâm trí là số nhiều, Tim là số ít. Chúng ta không nói nhiều Tim. Ô, nhìn này, ở đây thấy nhiều Tim. Nhưng các bạn thấy đấy, nếu sự kết nối của anh ấy với cơ thể và tâm trí của anh ấy là tự nhiên, thì anh ấy nên là cơ thể và tâm trí của anh ấy, và rồi anh ấy nên là hai. Và nó nghe có vẻ ngớ ngẩn đối với các bạn, và các bạn giống như, ồ thôi nào, nó không có ý nghĩa gì cả. Nhưng đó là bởi vì các bạn chưa suy nghĩ về nó một cách cẩn thận, rằng ý tưởng về Tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy là không thể biện hộ được. Nó không có ý nghĩa gì cả nếu các bạn thật sự trung thực. Nếu các bạn thật sự trung thực, nó không có ý nghĩa gì cả. Anh ấy phải là số nhiều. Được rồi, câu thơ tiếp theo, Timothy. Nhiều Tim. Câu thơ tiếp theo. Nếu Tim vốn dĩ không được kết nối với cơ thể và tâm trí của Tim bởi vì tất cả những vấn đề đó, vậy thì được rồi. Tim thì khác biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Chúng ta đi theo hướng đó thì sao? Ngài Nagarjuna nói, tại sao các bạn không đi đến một cái hang chuột khác? Hãy thử một cái hang chuột khác. Chúng ta giống như, được rồi. Vì vậy, Tim thì tách biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Vì vậy, Tim có một sự tồn tại mà riêng biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Cơ thể và tâm trí chết, Tim vẫn tiếp tục. Cuối cùng, chúng tách biệt. Sau đó, anh ấy nhận một cơ thể và tâm trí mới. Điều đó là thế nào? Hãy đi theo hướng đó. Ngài Nagarjuna nói, được rồi, hãy đi theo hướng đó. Được rồi, sau đó Ngài nói, và hãy xem liệu các bạn có thể hiểu kịp điều này không? Và chúng thì không dễ. Cơ thể và tâm trí của Tim thể hiện các đặc điểm nhất định. Chẳng hạn, chúng ta hãy xem ví dụ được sử dụng. Vì vậy, có một ý tưởng được gọi là Dutya. Dutya có nghĩa là bất cứ thứ gì trong vũ trụ đã được gây ra bởi một nguyên nhân và những điều kiện. Vậy giống như một cái cây có một nguyên nhân chính là hạt giống, và sau đó nó có những điều kiện như hơi ấm, nước, người làm vườn, ánh sáng mặt trời. Và hãy nói rằng Tim thì tách biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Cơ thể và tâm trí là những sản phẩm của những nguyên nhân. Cơ thể đã đến từ tinh dịch và trứng của cha mẹ anh ấy. Tâm trí, tôi không biết nữa, nó phụ thuộc vào những gì các bạn tin. Nhưng tôi không biết nữa, một ý thức đã thức dậy khi có đủ các chất hóa học trong khu vực não bộ hoặc một cái gì đó. Vì vậy tất cả chúng đều có những nguyên nhân, như những thứ có những nguyên nhân. Chúng nên thể hiện con đường phát triển điển hình của một thứ được tạo ra, mà là bắt đầu, duy trì và tan rã. Tất cả mọi thứ được tạo ra trong vũ trụ. Khi những nguyên nhân và điều kiện kết hợp lại với nhau, chúng đi vào sự tồn tại. Chúng tồn tại một thời gian và rồi vỡ vụn. Chúng ta phải nói rằng cơ thể và tâm trí của Tim thể hiện ba điều đó. Chúng bắt đầu vào một thời điểm nào đó, chúng tồn tại một thời gian và sau đó chắc chắn chúng tan rã. Trong trường hợp đó, những tính chất nào mà Tim có nếu anh ấy tách biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy? Anh ấy có bắt đầu không? Anh ấy có tiếp tục không? Anh ấy có dừng lại không? Anh ấy có tan rã không? Bởi vì nếu anh ấy không có một mối quan hệ với cơ thể và tâm trí của anh ấy, nơi mà anh ấy là cơ thể và tâm trí, nếu anh ấy tách biệt với cơ thể và tâm trí, thì anh ấy sẽ mất quyền đến với thế giới để tiếp tục một thời gian và sau đó rời khỏi thế giới. Bởi vì anh ấy không có mối quan hệ đó với cơ thể và tâm trí mà có những tính chất đó. Anh ấy có một mối quan hệ tách biệt. Anh ấy tồn tại độc lập với cơ thể và tâm trí của mình. Trong trường hợp đó, Tim chỉ nên là mãi mãi. Bởi vì anh ấy không có mối quan hệ với cơ thể và tâm trí của mình mà anh ấy là chúng. Anh ấy bằng cách nào đó có một sự tồn tại riêng biệt với chúng. Vì vậy, dù các bạn muốn hiểu theo cách nào thì Tim là một phần của cơ thể và tâm trí của anh ấy là có vấn đề. Và rồi Tim không phải là một phần của cơ thể và tâm trí của anh ấy cũng có vấn đề. Bởi vì cơ thể và tâm trí là thứ đánh dấu Tim như một người mà có bắt đầu,
tồn tại và tan rã. Bởi vì cách duy nhất chúng ta có thể nói rằng anh ấy sẽ bắt đầu, tồn tại và tan rã là từ các chỉ số của cơ thể và tâm trí của anh ấy. Bởi vì không có lý do gì để Tim tan rã. Tim chỉ là cái tên phải không? Nó đã không được sinh ra 23 năm trước hay bất cứ điều gì nó đã là. Và nó đã không tồn tại trong một thời gian và nó đã không kết thúc. Nếu Tim là tách biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì Tim sẽ chỉ là vĩnh hằng. Bởi vì thứ mà đánh dấu anh ấy là vô thường, là hành vi của cơ thể và tâm trí của anh ấy. Các bạn hiểu chứ? Nếu các bạn không phải là cơ thể và tâm trí của các bạn, nếu các bạn bằng cách nào đó tách biệt với cơ thể và tâm trí của các bạn, nếu các bạn là vua và chúng là tôi tớ của các bạn, thì các bạn không có mối quan hệ đó. Và sau đó, Ngài nói về mối quan hệ của Tim với... Đó là gì? Ồ vâng, chúng ta bắt đầu nào. Có một vấn đề khác. Và điều này về... Ngài lấy một điển hình. Chúng ta có thể lấy những tính chất. Chúng ta có thể lấy những tính chất của thứ có thể tồn tại của cơ thể và tâm trí. Chúng có một sự sinh ra, chúng hoạt động một thời gian rồi chúng chết đi. Nếu Tim bằng cách nào đó đã tách biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy, không có gì đánh dấu Tim là bắt đầu, duy trì và dừng lại. Sẽ không có chỉ số nào cho chúng ta biết rằng Tim đã được sinh ra hay già đi hay duy trì một thời gian. Bởi vì anh ấy sẽ không có những tính chất đó. Tại sao? Anh ấy thì tách biệt với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Anh ấy có một sự tồn tại độc lập với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Và có một vấn đề khác. Bây giờ, Ngài Johnny Lama đưa ra cho chúng ta một vấn đề khác. Phần chính, định nghĩa của vật chất. Nó là gì? Bạn có biết không? Định nghĩa về vật chất. Định nghĩa về vật chất trong đạo Phật là gì? Định nghĩa về màu đỏ trong đạo Phật là gì? Và đó là một điều rất thú vị. Đúng, bất cứ điều gì. Màu xanh lá cây là gì? Ai đó không biết thế nào là màu xanh lá cây và các bạn nói, đó là màu xanh lá cây. Đó là màu xanh lá cây. Không có cách nào khác để xác định màu xanh lá cây trừ khi các bạn làm theo lý thuyết bước sóng hoặc một cái gì đó tương tự. Các bạn có thể nói Armstrong này tới Armstrong này. Nhưng trong cuộc trò chuyện thông thường, nếu các bạn chưa bao giờ nhìn thấy màu xanh lá cây trước đây và tôi muốn định nghĩa nó cho các bạn, cách duy nhất là chỉ vào nó và nói đây là màu xanh lá cây. Đây là những gì chúng ta nói về màu xanh lá cây. Vậy cơ thể của Tim là một thứ mà chúng ta có thể chỉ ra như là một thứ vật chất. Đó là đặc điểm chính của nó. Đặc điểm chính của tâm trí của anh ấy là cảm giác. Tính chất chính của tâm trí của Tim là gì? Đó là anh ấy có cảm nhận về mọi thứ. Anh ấy có cảm giác về mọi thứ. Đó là sự khác biệt giữa Tim và một tảng đá. Đó là anh ấy có cảm giác về mọi thứ. Vì vậy, cảm giác là bản chất của tâm trí Tim, cảm giác. Và rồi bản chất của sự tồn tại vật chất của Tim là một thứ gì đó thể hiện về vật chất. Vì vậy, đó là hai phần của Tim. Nếu Tim tách biệt với những phần đó, thì một lần nữa không có định nghĩa về Tim. Chúng ta không thể nói Tim là ý thức, và chúng ta không thể nói Tim là một sự hiện diện trên thế giới. Nếu anh ấy không được kết nối với cơ thể và tâm trí của anh ấy, đúng không? Chúng ta đã bao hàm đến những vấn đề với một Tim được kết nối với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Ví dụ như những phần nghìn dây riêng biệt. Nhưng bây giờ chúng ta đang thảo luận về những vấn đề của một Tim, người là cơ thể của anh ấy. Xin lỗi, người bị tách rời khỏi cơ thể và tâm trí của anh ấy. Người mà bằng cách nào đó có sự tồn tại độc lập với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Và sau đó, Tim sẽ không có thể hiện vật chất và anh ấy sẽ không có những cảm giác. Chúng ta phải tìm kiếm một Tim như thế. Và điều đó là không thể. Chúng ta không thể có một Tim như thế. Khi đó sẽ không có Tim. Nếu đã không có thể chất và không có những cảm giác, thì Tim đã không thể đang vận hành chương trình này, đúng chứ? Chúng ta nghĩ như vậy. Được rồi. Nó không chỉ là một triết lý nhảm nhí. Ban tôn giáo ở Princeton nhỏ đến mức họ bắt chúng tôi phải chia sẻ một tòa nhà với ban triết học vì họ cũng luôn bị thu hẹp lại. Và vì vậy, họ đã nói, ổn thôi, bây giờ các bạn hãy ở lại trong một tòa nhà này. Nó được chia ra ở giữa, ban tôn giáo có một nửa này, ban triết học có một nửa này. Và sau đó, chúng tôi đã phải chia sẻ cùng một không gian văn phòng.
và quầy cà phê. Và vì vậy, chúng tôi cứ thỉnh thoảng lại vô tình gặp những người có địa vị cao về triết học, đặc biệt là các tiến sĩ. Và nó thật sự kỳ lạ, nó thật sự kỳ lạ. Các bạn sẽ nói, ở đây có một ít đường, và họ sẽ nói, đường, nó hiện hữu ư? Họ đã luôn trong cảm giác rất lo lắng và không hạnh phúc này. Đường ở đó phải không? Đường không có ở đó phải không? Và nó rất là bực bội. Cuối cùng, chúng tôi đã làm một quầy cà phê riêng biệt cho họ, bởi vì chúng tôi không muốn nói chuyện với họ, bởi vì nó đúng bực bội. Họ không chắc chắn về mọi thứ, vì vậy họ đang không cố gắng làm điều đó. Ngài Nagarjuna đang không cố gắng làm điều đó. Ngài đang không cố gắng nói, hãy nghi ngờ mọi thứ về các bạn, hay có những sự rất lo lắng và không hạnh phúc thường xuyên, bởi vì có lẽ Tim ở đó, hay có lẽ Tim không có ở đó. Ngài chỉ đang nói rằng, nếu các bạn chậm lại và thật sự xem xét nó, Tim không thể là người các bạn đã nghĩ, và điều đó hóa ra lại là một điều tốt đẹp. Bởi nếu Tim là người mà các bạn đã nghĩ, thì anh ấy không có thể được hoàn thiện thành một thiên thần. Anh ấy không thể được tái tạo lại. Và nếu anh ấy là người mà các bạn đã nghĩ, thì anh ấy sẽ sống, chết và biến mất. Và đó là kết thúc của mọi thứ. Vì vậy, được rồi. Đây là câu cuối cùng trong chương này. Chúng tôi vừa mới đi rất nhanh qua toàn bộ chương này. Tôi đúng phải không, Tim? Tôi có bị đi lạc không? Bạn hiểu cái nhìn này, không có bức ảnh nào cho phần này. Và ngài Nagarjuna một cách không khách sáo ném ra một quả bom. Và sau đó, ngài rời khỏi nhà bếp. Và ngài nói, nhân tiện, nếu không có Tim, thì không có của Tim. Tim dấu nháy đừng S. Nếu không có Tim, thì không có gì mà Tim có cả. Và rồi ngài rời khỏi sân khấu. Ngài nói, đó là kết thúc của chương này. Trong đạo Phật, đây là một câu hỏi lớn. Mối quan hệ giữa tôi và của tôi là gì? Và sự hiểu nhầm về việc tôi là ai, cùng với sự hiểu nhầm về ai là cái mà tôi sở hữu, hay cái mà là của tôi và của tôi. Câu hỏi về tôi và của tôi là gốc rễ của tất cả sự đau khổ. Theo đạo Phật, sự hiểu nhầm về tôi cùng với sự hiểu nhầm về của tôi là gốc rễ của tất cả sự đau khổ. Và tất cả những phiền muộn trên thế giới này đều đến từ đó. Và sau đó, ngài Nagarjuna chỉ kiểu như nói rằng, nhân này, nếu có những vấn đề với Tim, có những vấn đề với của Tim, dấu nháy đừng S. Và ngài ấy nói, hẹn gặp các bạn sau. Chúng ta hãy đến chương 19 nào. Và như chúng tôi đã chỉ ra ngày hôm qua, không có một mạch văn rõ ràng giữa các chương. Tôi và Veronica đã thảo luận về điều này sáng nay. Cô ấy nói, em có một giả thuyết. Các bạn biết đấy, tôi đã làm phiền cô ấy suốt cả tuần. Cô ấy nói, em có một giả thuyết. Cái gì thế? Ngài đã đưa ra những bài giảng khác nhau ở những nơi khác nhau trong 5 năm. Mọi người đã viết những bài giảng đó ở những nơi khác nhau, và họ gắn kết nó lại với nhau thành một quyển sách. Và tôi giống như ý tôi là nó thì có thể, nhưng nó không phải là cách mà được cho là đã xảy ra. Giả sử rằng có một sự kết nối rất sâu và quan trọng nào đó từ một chương, có một sự chuyển tiếp. Và nếu các bạn hiểu được những sự chuyển tiếp đó, các bạn hiểu được tính không, và các bạn có thể trở thành một thiên thần. Nhưng nếu các bạn không hiểu được những sự chuyển tiếp này, các bạn đã phải làm việc chăm chỉ hơn. Đó là của tôi hả? Đó là những vị vua của dân Gypsy. Vâng, đó là một sự chuyển tiếp hay. Vì thế nhìn này, ý tưởng là chúng tôi đặt tất cả học viên vào trong lớp học này. Bài tập về nhà của các bạn là hãy tìm ra những sự chuyển tiếp. Tôi đã không tìm ra một ai đó đã làm điều này. Ý tôi là nó có thể ở đó, nhưng tôi đã lưu giữ nó lại cho các bạn. Vì thế, chúng ta sẽ chuyển tiếp, chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ dừng lớp này, chúng ta sẽ đến chương 19. Nhưng tôi thử thách các bạn, là một học viên, là một người nghe, tôi thử thách các bạn giải thích sự chuyển tiếp từ chương 18 sang 19. Ngài làm như thế nào? Nhân tiện, chương 19 là... tôi xin lỗi, nó chưa phải là sự chuyển tiếp. Tôi rút lại điều đó. Hãy làm điều ấy sao? Sau khi Ngài thực hiện cái của tôi, Ngài có nhiều hơn một chút. Chúng ta vẫn chưa chuyển tiếp. Tôi xin lỗi. Được rồi, hãy cùng hoàn tất chương đó lớp kế tiếp nha. Và sau đó chúng ta sẽ chuyển tiếp đến chương 19. Hẹn gặp lại các bạn sau. Và nhân tiện đây, nếu nó nghe mơ hồ và khó,
thì chết và biến mất và kết thúc một nơi nào đó khác còn khó hơn, nơi mà các bạn sẽ. Vì vậy, nếu nó nghe có vẻ như một sự thử thách để làm việc theo cách của các bạn thông qua những thứ này, tôi sẽ tranh luận rằng chết còn nhiều thử thách hơn để đi vào một dạng lãng quên nào đó, để bước ra khỏi nó một lần nữa. Và nhân đây, một điều gì đó mẹ của các bạn nói với các bạn, nếu một điều gì đó có thể xảy ra một lần, nó có thể xảy ra 2 lần. Nếu các bạn đến nơi này một lần mà không có lời giải thích nào, thì không có một lý do hợp lý tại sao nó sẽ không thể xảy ra lần nữa. Cho dù liệu các bạn có tin vào những kiếp sống tương lai không, tôi không quan tâm. Nhưng không phải thật tuyệt sao khi hiểu ra được tất cả điều đó và đạt được một trạng thái của một vài dạng hỷ lạc và sự hiểu biết mà các bạn có thể duy trì mãi mãi và không phải tiếp tục xuất hiện ở nhiều nơi và có kiếp sống ngắn ngủi bạo lực này và sau đó xuất hiện ở một nơi khác. Vì thế, nó không chỉ là triết học, nó có một mục tiêu sâu, thật sâu và một mục đích sâu, thật sâu. Và sớm hay muộn, các bạn sẽ phải đối mặt với những vấn đề này ở một điểm nào đó trong các kiếp sống của các bạn. Được rồi, Tim, chúng ta đi thôi. Yeah.